Mời mọi người đã quay lại với kênh của Hiển nha. Thì hôm nay Hiển dẫn chủ đi mua xe nha. Đây, vô cửa hàng xe này màu đỏ đô, này màu đen xám. Đưa cho cái mẫu màu coi. Bây giờ là nó còn màu gì để con không chứ bên ngoài không nào đâu. Không cho tôi cái catalog ở ngoài cái màu của nó. Có catalog, giờ anh lên chị honda.com.vn con lên. Dạ. Sau 5 năm làm không công ăn lương cho bả, giờ này bả đi mua xe. Mà tôi thì không biết có mua cho tôi thì bả mua cho bả, thấy ít thắc mò chắc chỉ mua cho bả quá. Nói chơi thôi chứ những có đứa con thứ hai nữa rồi thì mua chiếc xe nữa, chở đi về nội này các bạn ơi. 4-5 năm hai chồng làm tích góp đủ thứ kiểu, chứ còn mà giúp người khác cái này cái nọ là chủ yếu lấy cái phước cái đức thôi nha, chứ Hiển không có lấy tiền. Giờ thì mình đi coi xe, coi cái màu nó làm sao. Chiếc này chiếc Atmon đen, kia đỏ, đó anh hai của tôi đó, đó để ảnh ra là tôi mua chiếc rồi đó. Giờ để thứ ba anh kế nữa là mua chiếc nữa. Nhiều mẫu xe quá ha. Đó đang coi người ta tư vấn xe cho bà đó. Không biết chiếc này về giá nhiêu. Giá nhiêu mẹ? Là 77.500.000, là đời mới không có 22 đó. Chiếc kia đời cũ hả? 21 nhiêu? 72 chưa giấy hả? Nghe các bạn, 2022 thì 77 cũ 500. Còn bia cái kia đời ủa? Đời 2021 á, thì 72 cũ gửi. Hay chạy nước miếng nữa ha. Ủa? Nó khác nha, cái kiểu thôi chứ đâu có gì đâu em ạ. Nó chỉ khác màu nhẹ thôi chứ động cơ chứ thầy. Phân khối này nọ giống nhau hết cái gì? Công nghệ giống hết cái gì? Nó chỉ khác nhau là cái phần xe nhẹ với lại cái cản. Cái cản hả? Dạ. Tầm mới là 22 nè. Ừ. Cái này là chưa giấy tờ luôn hay sao em? Dạ, Long Xuyên là 82.355. Cái này là về giấy tờ mà của Long Xuyên là 82 triệu đó. Còn này 21 thì 72 triệu là chưa giấy tờ. Còn cái này là 77.500.000. Nghe không các bạn? Con chiếc xe mà chảy nước miếng luôn á. Rồi đi nhớ. Cái cốp chút chiếu. Rồi, vậy kết thúc video với khỏi xe còn sao nha các bạn nha.